supposed to be, but I can feel you turn me around. If love can go sideways, look back at me and I won't let you down. Hey, xin chào mừng đến với ngày cuối cùng bộ mình Mykonos và cũng là phần cuối cùng của The Vlogging Series Euro Trip 2018. Hiện tại cả nhóm đang ở quán ăn sáng thích nhất ở nơi đây. Quán này thường bán waffle, crepe các kiểu, nói chung là toàn đồ ngọt, review cao phết. 4,5 sao trên TripAdvisor. Long ơi, nào kế hoạch hôm nay là gì? Bây giờ mình ăn sáng, sau đấy mình đi một địa điểm gọi là Little Venice. Chỗ đấy đẹp không? Chỗ đấy khá đẹp. Nổi tiếng vì cái gì? Vì Nhà Trắng và có biển bên cạnh, thế mới gọi là Little Venice. Nhà màu. Thằng Long nó hay đình dầm lắm. Ok, nói tiếp. Giả dối. Bề đạt. Mình không bao giờ đánh dầm. Sau đấy mình sẽ kế hoạch của bọn mình ấy sẽ đi loanh quanh Mykonos chụp ảnh lần cuối. Tại vì tầm 11-12 giờ ấy, bọn mình sẽ bắt một chuyến xe buýt đi đến sân bay và sau đấy sẽ rời thành phố này. Nhiệm vụ của mình ấy bây giờ là làm thế nào để có thể thiết kế lại được cái nhà thờ ở Santorini đó. Bây giờ mình phải làm thế nào để làm được cái thành giá đấy. Địa điểm này tên là Little Venice của Mykonos. Nhìn trên ảnh thì ảo diệu nhưng mà thực sự ở đây không đẹp cho lắm. Có thể là bây giờ đang chưa có ánh sáng. It's a professional. Được chưa? Lúc nãy khi bọn mình đến đây này thì có cái xe này nó đỗ ở đây để không chụp ảnh được, đi loanh quanh, sau quay lại thì cả cái quảng trường này nó trống, nhảy vào chụp ảnh búp. Khi mà chụp ảnh xong phát đấy, đến lượt người khác chụp ảnh thì tự dưng một cái xe khác nó đến nó đỗ ngay đây luôn, vô duyên kinh khủng khiếp. May quá. Đi dạo quanh buổi sáng như thế đủ rồi, bọn mình chụp ảnh đủ rồi, ngắm cảnh đủ rồi, thực ra chưa đủ. Vẫn rất là tiếc, đáng lẽ phải ở đây lâu hơn nhưng mà thôi. 11 giờ bọn mình sẽ bắt một chuyến xe buýt đi đến sân bay để rời khỏi đây. Bây giờ hiện tại đang là 10 rưỡi rồi. Mình đi nhá. Ôi ơi cứu tao. Tên bây giờ nha anh thấy nhá. Sorry anh. Đây là xương sống nha. Ôi ơi, xong rồi. Chết rồi nó. Xương sống nha. Được chưa? Long hiện tại đang dạy mình cách massage. Nó cứ đòi dạy cho mình. Đây là xương sống được chưa? Để không được chạm. Mày coi tao như một miếng cá. Mày chuẩn bị rút xương cả. Được chưa? Cứ đi dọc theo ok. Tiếp đi. Hít vào. Thở ra. Mẹ bụi vãi. Thở lòng người ra, thở lòng. Tao hiểu mày có làm này cho vui không? Hay là ê, không xí đâu gần đây. Đâu xa ra. Cause either way it's enough. If we know how to make mistakes, then we belong inside this white of love. I couldn't find what I was missing in the open sea. I saw so many sharks out where I'm fishing, but maybe you're the one for me. The only good thing I see is you. Didn't tell me you. I know you're good for me. I think I'm good for you. So let's see what tonight brings. Maybe it's a good thing. So maybe it's a good thing. So the only good thing I see is. If we come back, we will stay like 3 or 4 days. 3 or 4 days.
and we'll go more to places like that, you know? Hiện tại bọn mình check in xong xuôi tất cả rồi và bây giờ đang ngồi đợi ở đây để chuẩn bị lên máy bay đây. Chuyến đi phải nói là quá tuyệt vời luôn, đặc biệt là thành phố Mykonos đoạn cuối, tại vì mình cũng không biết nhiều về Mykonos cho lắm, mà đến đây mới phát hiện ra là nó đáng đi lâu hơn rất nhiều. Tranh thủ thời gian bây giờ đợi khoảng 1 tiếng nữa, sau rồi bay 4 tiếng, mình nghĩ đây là cơ hội tốt để phản ánh lại cả chuyến đi. Nếu như mà phải xếp hạng tất cả các địa điểm ấy thì mình sẽ xếp hạng như sau, từ dở nhất đến hay nhất nhá. Đầu tiên sẽ là Lisbon. Lisbon là một thành phố mình thấy khá là hay, khá là thú vị. Nó lạ, nó có nhiều bậc thang lên xuống, rồi cái không khí ở đấy nó rất là thoải mái, rất là dễ chịu. Tuy nhiên so với tất cả những cái địa điểm khác thì nó không được đẹp cho lắm. Nó nhìn hay thôi, nó có cái lạ, nó có cái riêng của nó. Nó không phải là một nơi tồi tệ, đấy là điều chắc chắn rồi. Chỉ là so với các địa điểm khác của bọn mình đi thì nó không bằng. Thứ hai mình sẽ chọn đó chính là Barcelona. Ở Barcelona ấy, thực sự bọn mình không định ở lâu đến mức thế đâu, tận 3 ngày. Nhưng mà cái chuyến bay của bọn mình, cái đêm cuối ở Barcelona ấy, nó rất là muộn. Và vì thế bọn mình dành khá là nhiều thời gian ở đấy. Ở Barcelona thì mình không thích những cái địa điểm như là cái tòa nhà mà có cái kiến trúc của cái ông Gaudí gì đấy, xong rồi một cái Güell Park Güell, không thích. Thấy mọi người chụp ảnh rất là nhiều, tưởng là nó to hùng vĩ đẹp cái thứ nào, hóa ra thực sự nó cũng không có gì là mấy cả. Mình thì thích xem những cái kiểu nghệ thuật như là múa nhảy rồi nghệ thuật sân khấu các kiểu, nhưng mà khi mà liên quan đến đúc tượng hay là kiến trúc mấy cái đấy thì không cảm nhận được. Có thể các bạn thích. Thứ ba sẽ là Seville. Seville là một thành phố cực kỳ thoải mái, nhẹ nhàng, dễ chịu, vắng vẻ. Quan trọng là nó vắng vẻ, cực kỳ vắng vẻ luôn. Khi mà đến Seville ấy thì thấy nó yên tĩnh lắm, cảm giác rất là thoải mái. Mọi người hoạt động sinh hoạt nó không kiểu như là vội vàng chen lấn xô đẩy. Seville thì nó cứ bình tĩnh, thời gian cứ trôi nhẹ nhàng chậm rãi thôi. Cái cảm giác đấy nó cực kỳ holiday luôn. Thứ tư sẽ chính là chờ đấy hoài quá, ngồi lên trên này. Địa điểm thứ tư mình chọn chính là Santorini và địa điểm cuối cùng sẽ là Mykonos. Thực sự ban đầu mình không nghĩ là Mykonos sẽ là địa điểm đẹp nhất, tuyệt vời nhất, thích nhất mà bọn mình sẽ đi trong cả cái chuyến đi này. Mình sẽ luôn luôn nghĩ đó chính là Santorini. Tại vì ai cũng nhắc đến Santorini. Santorini có một cái thương hiệu vô cùng mạnh. Santorini và Mykonos sẽ khác nhau rất nhiều. Thứ nhất, những ai mà thích đi một cái nơi nào đấy, địa điểm nào đấy mà nó nhẹ nhàng, yên tĩnh, thư giãn, cảnh đẹp, thích chụp ảnh, thích đi Santorini. Còn những ai mà thích một nơi nào đấy mà nó vui nhộn, nó nhộn nhịp, nó sập sình hơn một chút, cái vibe của nó khiến cho mình kiểu phải lắc lư khi đi ngoài đường ấy, thì phải đi Mykonos. Đây là sự khác biệt. Ở Santorini ấy, thì nó nóng khủng khiếp luôn về mặt thời tiết. Khi mà bạn đến tầm khoảng 10 giờ sáng thôi thì mình nghĩ là sẽ không thể nào ra ngoài đường nữa đâu, vì nó nóng đến cái mức đấy. Santorini có rất ít cây, nhà thì không cao nên cũng không có nhiều bóng râm. Đi lại ấy, mình nghĩ là bạn cháy đầu luôn. Còn nếu như mà Mykonos ấy, thì có nhiều cây hơn, nhà cửa cao hơn, nó ngay ở gần biển nữa. Đây là một điều mình không hiểu ra lắm. Tại vì ở Ia ấy, ở Santorini ấy, nó ngay cạnh biển luôn mà mình thấy gió nó không mạnh bằng ở Mykonos. Ở Mykonos ấy thấy gió luồng vào các phố nó rõ rệt hơn, nó mạnh hơn rất là nhiều. Về buổi đêm thì ở Santo nó nhẹ nhàng, nó thơ mộng. Nó thường cho những cái cặp đôi nào mà đi đính hôn, đi honeymoon kiểu như thế. Nó hợp với cái không khí như thế. Mà ở Mykonos ấy, vào ban đêm vì nó vui, ai cũng đổ ra đường, nhiều cửa hàng mở. Ngoài ra cái địa điểm này là một địa điểm rất là phù hợp cho các bạn trẻ ăn chơi, nhảy múa, đập phá, nói chung là have a good time. Cái điều tiếc nuối của chuyến đi ấy, đó chính là nếu như mà bọn mình biết hết tất cả những điều này thì bọn mình sẽ thực sự sẽ ở thêm ở Myko lâu hơn. Tại vì bọn mình ở đây 2 đêm mà đáng lẽ ở đây ấy phải ít nhất maybe 3, 4, 5 đêm, thậm chí 5 đêm cũng rất là thoải mái. Vì có rất nhiều thứ khác để làm. Bọn mình có thể đi xe máy này, bọn mình có thể thuê quad bike này, bọn mình có thể đi club này, bọn mình có thể đi các bờ biển khác này.
bọn mình có thể thư giãn, có thể cảm thấy thoải mái hơn khi đi quanh thành phố, chứ không phải là lúc nào cũng bum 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 sang bên này, bum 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 sang bên kia. Đấy, vậy thôi, đó là xếp hạng của mình cho cái chuyến đi này, cho cái 5 địa điểm bọn mình đến. Chuyến đi tổng cộng thì khá là êm xuôi, được cái là 4 đứa ấy cũng hợp nhau về mặt phong cách đi du lịch, thích chụp ảnh, thích quay video. Cái khả năng quay video thì nó không được giống nhau cho lắm, nhưng mà thôi dần dần thì những cái đứa nào mà nó thấp hơn thì nó sẽ cố gắng tiến bộ. Đi du lịch như kiểu bọn mình ấy thì nó theo một phong cách là đi từ đây từ kia, từ đây từ nọ, tất cả mọi nơi rất nhanh. Và vì thế thường thì đi du lịch kiểu như này mất ngủ nhiều hơn là đi làm. Khi mà bọn mình về đi làm ấy thì chắc là sẽ được ngủ nhiều hơn và thoải mái hơn. Chứ đi du lịch này toàn là dậy sớm rồi ngủ thêm một ít rồi lại đi tiếp. Nó không như những người bình thường hay đi du lịch. Bọn mình thì không thích cái kiểu mà dậy lúc 12 giờ trưa đi ăn trưa xong rồi đi dạo nhẹ nhàng, kiểu là bình tĩnh êm xuôi. Không theo cái kiểu đấy, bọn tôi không theo kiểu đấy. Nên nó mệt mà nó vui. Nhìn đi lâu mà đừng có mất cái móng tay này, móng chân. Cái bà đối diện tôi, bà ấy đang nhìn không hiểu thằng châu Á nó làm gì mà cứ dí ngón chân vào ống quay. Thằng Long nó thấy mình đang nói với YouTube này, nó đang chuẩn bị đồ nghề để nó lôi ra, nó bắt đầu hét toáng lên cả cái sân bay này. Các bạn hãy nhìn tôi đi. Cố gắng đừng để ý những gì thằng kia nó nói. Một trong những điều mà mình muốn thử nghiệm, một trong những điều mà mình muốn thử nghiệm ở trong cái vlogging series lần này, đó chính là cái mẫu quay cinematic slow mo. Tại vì mình mới sắm một cái máy quay mới à. Nói thật thì hiện tại khi mà ngồi đây ấy, thì chưa biết nó trông sẽ như nào, và mong nhìn nó sẽ khá là bắt mắt. Only 2 days. Mày xong nhá? Mày hết co giật chưa? Anh định nói gì? Người ta hỏi mày hết co giật chưa đã? Chưa. Về mặt World Cup ấy thì bọn mình đến Bồ Đào Nha loại, bọn mình đến Tây Ban Nha loại. Bây giờ bọn mình đang trở lại UK đây, và ngày mai là England đá Croatia. Nghèo như vậy tại vì á, nước Tây Ban Nha với hành Tây nó đến đó nó bán nhà. Ý của mình ấy là bây giờ bọn mình sẽ trở lại UK đây, và ngày mai England sẽ đá Croatia. Không biết chuyện gì sẽ xảy ra. Về nước rồi, và England bị loại. Đúng là lời nguyền. Đi ở nước nào, nước đấy loại. Không thể tin rồi. Lúc mọi người xem đến cái này chắc mọi người biết kết quả rồi, nhưng mà nếu như England loại thì không liên quan đến bọn tôi nhé. Những cái trò này nhiều người ta nhìn vào người ta cảm thấy rất là khó hiểu, nhưng mà cũng nhiều bạn trẻ khi mà đi ở trên đường, các bạn thấy mình với cả cái thằng này cầm mấy cái máy to như này thì các bạn biết ngay là bọn mình làm YouTube. Thế các bạn sẽ chạy ra hỏi là mạng xã hội bọn mày là gì, Instagram là gì, YouTube là gì. Sau nhiều bạn là subscribe ngay từ đấy luôn. Kể cả cái bác quản lý các khách sạn Barcelona ấy cũng bật chạy ngay đi, ngay lập tức để xem luôn. H I vừa cho chú nhân viên xem YouTube channel, được thêm một subscriber mới. Can you say Sky ơi? Sky ơi! Hai ông bà già Tây ở bên cạnh đang hỏi là mình đang nói chuyện với ai. Với bà kìa, bà hỏi là tụi mày đến từ Việt Nam hả? Sao biết? Hình như bà đến rồi. Sao rồi? Bà hỏi là anh đang nói chuyện với ai vậy?
Don't care if it's right or wrong, 'cause either way it's enough. Thằng Long nó thấy dép mình cool quá để giờ nó cũng muốn mua. Ok, bye bye nhá. Bye nha. Bye bye. Bye. Kết thúc. Mọi người có thể không lên YouTube của Long. Đang thì thầm cái gì nhỉ? Bà kia đang gãi lỗ mũi. Bọn mình lên máy bay rồi, xong nhìn ai dưới kia. Ui giời, vuốt tóc. Rồi một đống cháy. Vậy rồi, 10 phần, 6 địa điểm, 1 trải nghiệm vô cùng đáng nhớ. Vậy là đã kết thúc Eurotrip 2018 The Vlogging Series. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã theo dõi và ủng hộ bọn mình làm 3 cái trò lăng nhăng xuyên suốt cả chuyến đi này. Thực sự trong tất cả các phần mình luôn đọc comments của các bạn. Và một trong những lời bình luận phổ biến nhất đó chính là qua Eurotrip 2018 lần này, mọi người không chỉ được xem những địa điểm qua ống kính của mình mà còn được trải nghiệm và như là đi du lịch cùng mình luôn trong cả cái chuyến đi này. Điều này thì làm mình cực kỳ vui vì đây là một trong những mục tiêu mà mình muốn đạt được trong những cái vlog series kiểu này. Hate is gonna hate, like is gonna like, share and subscribe. 10 tuần trôi qua nhanh thật đấy, nhưng mà sắp tới trên kênh vẫn còn rất nhiều những nội dung khác thú vị hơn nữa. Hẹn mọi người trong video lần sau ở trên channel nhé. Còn bây giờ thì bye bye. trong đớn đau, nơi yêu quên tham mang lại nỗi đau, dư âm tàn cho vô vọng phía sau đôi chân giày vò sâu xé quên thân xác nát đầu. Chạy ngay đi trước khi mọi điều gian tồi tệ hơn, chạy ngay đi trước khi lòng thu của từng cơn gió gió đem bên ghé thăm.